Why do I try? Cá dễ tí. Dài ghiền một câu cá dễ tí. Dài ghiền một câu cá dễ tí. Dài ghiền
dưới nè. Chết mà thấy mình đổ phải rồi. Chìm quá rồi. Chìm. Ồ mẹ. Bắt luôn. Đứng một cá. Sợ nó dính vô cái kẹt nó. Ủa dính vô cái kẹt. Ném nó lên đi. Ném nó lên được rồi. Ném chơi. Hết hai rồi. Ơi thử ra cục nữa coi, nếu mà trôi quá thì quýnh ven lại. Cứ để thử đây, thử đại đi. Ôi thằng bắt cá này nó mất tiêu rồi.
ơi, thử cái ăn cục nữa coi, chứ mà trôi quá thì quýnh ven lại. Cứ lại thử đây, thử đại đi. Kéo chìm nổi cục mồi. Thằng bắt cá này nó mất tiêu rồi. Ơi, thử cái ăn cục nữa coi, chứ mà trôi quá thì quýnh ven lại. Cứ lại thử đây, thử đại đi. Kéo chìm nổi cục mồi. Thằng bắt cá này nó mất tiêu rồi.